những cái sự căng thẳng nó làm cho tác động đến sức khỏe một cách ghê gớm, một cách thầm lặng luôn. Chị mới nhìn lại, chết rồi, mình phải có cái gì sai mới dẫn đến cả nhà mình bị gặp sự cố sức khỏe như thế. Nhà 4 người hết 3 người vô bệnh viện trong 1 năm. Ôi trời đất. Rồi cái ngân sách bảo hiểm là xài hết luôn. Trời ơi. Thế là chị mới nghĩ là phải đến lúc mình phải thay đổi, không thể như thế hoài được. Và mình không thể nào ỷ lại vào đem cái sức khỏe của mình vào, mình cứ nghĩ là bệnh thì cứ đến bác sĩ chữa trị, chưa chắc là đã giải quyết được cái gốc, và cái gốc nó nằm ở chính bản thân mình. Đến lúc mà mình phải quay lại với tự nhiên em ha. Nhất là cái sau đại dịch. Em nghĩ tất cả mọi cái mình nên đi mua thuốc cũng khó nữa đúng không? Bây giờ cũng đại dịch không có ra được tìm. Cái lúc đó tự nhiên mọi người lục tìm kiếm không biết bao nhiêu bài thuốc ở trên. Em nhớ cái lúc mà đại dịch là những cái rau củ quả mà bán chạy nhất đó là bao gồm là chanh với gừng xả. Chanh gừng xả. Chanh. Trời ơi. Chị, về cái thực dưỡng thì nó đi vào những cái nguyên vật liệu thiên nhiên hết phải không chị? Đúng rồi. Và nó có khó không? Khó, ý em hỏi là khó mua hả? Khó mua, là... khó làm, có khó ăn không? Cái khó ăn đó là mọi người ngại nhất đúng không? Mọi người ngại nhất. Chị cũng ngại lúc đầu lắm á. Nếu mà gọi là khó mua thì dĩ nhiên nó không có được bán phổ biến như là các thực phẩm khác. Nhưng mà các em bạn có thể Google search những cái cửa hàng chuyên bán thực dưỡng nguyên liệu cho, và nó có một list là từng thành phố phố luôn các bạn. Thực ra mình khi mà muốn tìm nó thì là sẽ ra. Vấn đề là mình có muốn tìm hay không, và nó có đáng để mình thay đổi hay không. Thì khi mình cảm thấy xứng đáng mà mình sẽ làm được. Còn gọi là khó ăn hay không á thì do cái tài nghệ mình nấu nữa. như chị đây nấu không chị? Nấu thì chị nghĩ rằng là cũng không khó lắm đâu. Như chị là nấu cũng trình độ nấu của chị chắc cũng cỡ là vỡ lòng thôi, mà chị cũng được, cả nhà ăn vẫn ok, cả nhà vẫn theo được. Có một số người thì chỉ có một người áp dụng thực dưỡng trong nhà và ăn 2 chế độ trong gia đình. Riêng nhà chị thì chung hết, có một chế độ thôi. Nên mọi người đồng lòng. Cùng đồng lòng. Nhưng mình sẽ thay đổi từ từ. Tức là mình chỉ lên thêm một món ngày hôm nay, xong rồi cái mỗi tuần một món trước, xong rồi tăng lên mình từ từ tăng lên, chứ không phải đùng cái mình đổi cái xoạch. Thì cái đó khó lắm, rất là khó. Mình sẽ không quen và mình bỏ ngay đó. Cứ thay đổi từ từ. Nhưng cái mà mọi người dễ thấy nhất đó là gì không? Thay đổi gạo. Gạo hả chị? Từ gạo trắng thì chị chuyển sang gạo nguyên cám. Gạo nguyên cám. Gạo nguyên cám tức là em có vỏ, tức là gạo nâu. Gạo nâu. Chị kiểu không cần phải dùng ăn gạo đỏ nha. Chị không dùng tới gạo đỏ vì thật ra gạo lứt thì em nghĩ cũng không nhất thiết phải màu đỏ đâu. Đúng rồi. Chị chọn phương án là gạo nâu thôi là cũng là được làm ăn cũng ok lắm rồi. Mọi người khi nghĩ đến thực dưỡng á thì người ta nghĩ là ăn chay trường á. Nhưng mà thực ra không phải vậy. Mình có thể ăn mặn miễn là mình ăn chọn lọc lại và mình nấu làm sao cho nó cân bằng. Cân bằng dinh dưỡng. Nói là cân bằng âm dương thì nó hơi, mọi người nghe thấy nó hơi khó hiểu. Để cân bằng dinh dưỡng hơn. Ví dụ chị nói là động vật ăn chỉ chọn con 2 chân trở xuống, với 2 chân với không chân. 2 chân với không chân. Ví dụ như là gà, vịt là 2 chân nha. Ok chị. Rồi nhìn mặt nhỏ này nó đang nghĩ tới 2 chân. Em thấy 2 chân nhiều lắm. Rồi không chân là thủy hải sản em có thể ăn. Rồi em nấu gạo thì em đổi sang gạo lứt. Rau củ quả thì mình tập thói quen là ăn luôn cả vỏ. Để nguyên vỏ vậy hả chị? Để cả vỏ. Dĩ nhiên là trái nào ăn có vỏ được rồi mới ăn. Ví dụ như trái sầu riêng sao em ăn vỏ được. Nhưng mà trái sầu riêng em ăn hột được nha. Đúng em rồi, nhớ người ta hay luộc cái hột sầu riêng. Ngày hồi nhỏ là mình phải ăn hột đúng không? Không có gì ăn hay phải ăn hột đúng không? Nhưng thực ra ăn hột rất là tốt. Tại vì sao? Cái hột sầu riêng tốt hả chị? Nếu như em ăn ruột sầu riêng không thôi, cơm sầu riêng không thôi á, em thấy nóng đúng không? Dễ nổi mụn. Nhưng em ăn hột thì em không nổi mụn. Ồ, vậy là nguyên tắc cân bằng âm dương là cái đó là vậy đó. Em ăn cân bằng lại thì không sao. Nhưng mà dĩ nhiên ăn vừa thôi, ăn nhiều quá thì cũng thật ra hồi nhỏ thì em nghĩ ăn nhiều sầu riêng thôi, chứ bây giờ thì em ăn chừng mực lắm. Mắc quá mà. Cộng thêm với lại ví dụ như cà rốt nè em có thể ăn vỏ được, bí đỏ em cũng có thể ăn vỏ được. Bí đỏ mà cái vỏ nó cứng nhắc như vậy thì làm sao? Cắt luôn cả vỏ vô,
ăn Hầm- hộp hầm luôn, luôn hả hầm chị? mềm luôn. Hầm mềm luôn. Khi mà mềm thì nó vẫn mềm như bình thường mà ăn cực kỳ ngon luôn. Ồ vậy hả? Ừ. Cái vỏ đó ăn cũng ngon luôn hả chị? Rất ngon luôn. Thậm chí Chị là biết cái món cái đó. súp bí đỏ chị xay nhuyễn á, chị Dạ. có trên kênh chị có hướng dẫn một món súp bí đỏ thì bỏ vô xay luôn cả vỏ luôn. Và cái màu đương nhiên nó không ra được cái cam đẹp như là cái Dạ, cách tại nấu cái thông thường. vỏ nó vẫn xanh xanh. Hơi xanh một chút, nó chỉ hơi chuyển màu chút xíu thôi. Nhưng cái độ béo bùi kia nó vẫn giữ được. Ok. Thì ăn khi mình đổi ăn như vậy thì cái cơ thể mình có cái tính kháng viêm cao hơn rất là Tức nhiều. là nó mang lại cái sức đề kháng tốt hơn khi mà mình ăn luôn cái vỏ đó. Ừ. Nhưng mà nếu như mà mình đang sợ những cái mà rau củ quả trái cây mà trồng với lại thuốc trừ sâu, xịt phun thuốc rồi xịt thuốc như vậy thì mình làm sao? Mình vẫn ăn được cái vỏ đó hay sao? Thì chị phải khi mình ăn rồi phải chọn khi mình mua thì chọn rau củ quả thì từ phương pháp hữu cơ Với lại theo chuẩn chắc chắn. Việt Gáp đúng không chị? rồi. Dạ. Thì bây giờ siêu thị người ta cũng có in trên bao bì. Dạ đúng rồi. Thì mình lựa chọn lại. Như vậy là chúng ta sẽ phải chọn lựa lại thực phẩm và chúng ta sẽ chọn những cái rau củ quả mang tính là hướng hữu cơ nè, hữu cơ hoặc Việt Gáp thì nó sẽ tốt hơn phải không chị? Đúng rồi. Còn nếu như mình gọi là nấu ăn mà cho dễ ăn á, thì mình cứ hãy nấu những cái món ăn mà mình hay thích ăn. Nhưng cái nguyên liệu thì nó khác hơn một chút thôi. Dạ. Chị nói ví dụ món bánh xèo cũng ăn được vậy. Nhưng mà mình đổi thay vì gạo bột mình mua bột mì trắng bột gạo trắng như có bán sẵn thì mình chỉ dùng cái gạo lứt mình xay, gạo lứt xay mình ngâm và mình dạ. xay cũng là nguyên liệu mình sử dụng bình thường. Chịu khó một chút. Chịu khó một chút thôi. Rồi những cái món ví dụ như là bún riêu đi, mình vẫn có thể nấu cái món bún riêu được. Cái nguyên liệu thay vì dùng bún gạo trắng dạ. thì chị dùng bún gạo lứt. Bún gạo lứt có hết, bây giờ em thấy cũng có bán sẵn hết. Có hết sẵn. Mà cái nước dùng á thì thay vì mình nấu xương heo thì cũng không cần nấu xương, mình lấy từ rau củ quả. Dạ. Rồi vẫn dùng cua nhỏ cua xay vẫn được mà. Chị thấy dạ. vẫn nấu được những cái món ăn ngày xưa nhà chị ăn làm sao chị vẫn nấu được hết. Nhưng cái cách nấu nó nguyên liệu nó hơi khác một chút, nó thay đổi một chút. Nhưng khi mà mọi người mình ăn đi, mình cảm thấy sau đó cái hệ tiêu hóa sau khi ăn nó quan trọng vô cùng. Tại khi cái hệ tiêu hóa mình ăn mình thấy sao dễ tiêu, dạ. người mình nó khỏe hơn. Cái lúc đó chính là cái lúc mà mình có cái động lực mà mình thay đổi tiếp tục. Dạ. Tiếp tục đi tiếp cái con đường đó. Chứ không là dễ nản. Mình thay đổi nhưng mà phải có cái lợi ích gì nó xứng đáng. Và gần như là cái vụ như con chị á, là lúc trước là khi mà nó bị gan nhiễm mỡ, dạ. thì nó ăn nhiều một chút em đi ra ngoài hoặc đi ăn ở nhà cũng vậy, ăn hơi nhiều một chút là bắt đầu ảnh ở liên tục ở bao tử và ảnh ói đó. Thì sau này khi mình chuyển sang cái chế độ ăn thực dưỡng thì ảnh hệ tiêu hóa ảnh ổn ngay. Thấy bình thường lại. Không có bị cái chuyện mà cứ hơi một chút là dễ ói, không có cái chuyện đó. Rồi sữa đi, ví dụ sữa thay vì dùng sữa bò tươi thì mình chuyển sang uống sữa hạt. Sữa hạt, dạ. Mà khi dĩ nhiên chuyển đổi từ cái này cái kia cũng mất thời gian lắm á. Dạ đúng rồi. Chuyển đổi từ từ, chị nhớ mắc cười lắm. Xay nha, sữa là lúc đầu làm sữa hạt là chị đổi 30% sữa hạt thôi, 70% sữa bò. Xong tăng lên. Từ từ tăng lên mới thay đổi chuyển hẳn. Dạ. Và chị mất cũng phải 6 tháng để mà chuyển đổi từ chế độ ăn bình thường qua chế độ thực dưỡng. Tức là mình phải có trong đầu cái suy nghĩ rất là rõ ràng và cái sự sắp xếp rất rõ ràng là mình sẽ chuẩn bị một cái thời gian là mình cho nó 6 tháng. Đúng rồi. Để mình thay đổi từ từ. Thì khi mà mình có được một cái thời gian trong đầu như vậy rồi thì mình sẽ không có bị lo lắng, vội vàng, không có bị hối hả trong đúng cái rồi. việc, và cũng như là mình cũng cảm thấy mình kiên trì hơn, bởi vì Đúng mình rồi. biết là mình cho mình cái thời gian như thế, và nếu mà đến lúc đó mà nó vẫn chưa thay đổi thì mình sẽ không tiếp tục. Nhưng mà nếu mà đi từ từ mình thấy nó thay đổi thì mình càng có cái động lực, mà em tin chắc là nó sẽ thay đổi. Chị thấy có những người nhiều khi họ mất cả 3 năm họ mới thay đổi hẳn. Dạ. Cũng đâu có sao đâu. Dạ, miễn là họ happy với cái chuyện đó. Tức là cứ từ từ thôi. Có khi họ lúc đầu họ chỉ thay đổi một chút xíu là họ đổi cái gia vị, thay vì đi mua nước mắm hay là cái tương ở ngoài bình thường thì họ chuyển sang dùng cái tương tamari hay nước mắm chay, họ đổi chút xíu thôi. Sau đó họ đổi qua gạo, họ đổi và họ cái nào mà cảm thấy họ cảm thấy thoải mái với từng cái thay đổi nhỏ một. Em thấy đường cũng rất là quan trọng đúng không chị? Đường thì thay vì lúc trước mình quen đường trắng, cái màu trắng tinh thì có thể dùng đường phèn, nó cũng hơi ngà chút xíu cũng được đó. Nhưng cái quan trọng mà người phải lắng nghe cơ thể mình thay đổi vậy, cái cơ thể mình nó thay đổi như thế nào, thay đổi tích cực ra sao.
khi mình cảm nhận được cái đó thì là mình ôi trời, mình thấy sướng, mình thấy công nhận xứng đáng để thay đổi. Em là không có xài đường nữa rồi, lâu lắm rồi. Và bây giờ những cái gì liên quan đến đồ ngọt á thì em sẽ đổi sang đường thốt nốt. Tức là nó là một cái loại từ trái cây. Đúng rồi. Thì nó đường sẽ cứ tự nhiên tốt, do nó tự nhiên. Nguyên lý là nhiều. từ cái chọn cái thực phẩm nào tự nhiên. Bởi vì tất cả những cái gì tinh luyện, tinh chế là hồi đó là nhà chị biết gì không? Mì gói nè, mì gói, đồ hộp, cô gái Hà Lan. Dạ. Em nghĩ cái đó là một cái thói quen chắc là chất bày ở nhà, lúc nào có sẵn con thích ăn con lấy ra ăn. Đúng rồi. Mà nó rất là con nít nó khoái nữa chứ. Nhưng mà cái mì gói đó là cái mà nó không tiêu hóa được nhất luôn á, nó vô nó nằm ở trong cơ thể của mình. Em nghĩ chắc cái bản chất của cái cọng mì đó là mấy ngày nó cũng không thể tiêu hóa được. Chị thì sau này thì không phải là không ăn, không phải là bỏ hẳn hoàn toàn, nhưng mà thỉnh thoảng ví dụ như là đi ra ngoài ăn lẩu, tôi cũng lấy mì gói để làm cũng không sao hết. Nhưng ở nhà mình thì mình không cần phải đi mua cái đó trong cái stock hàng, trong cái kho của nhà mình nữa, vậy thôi. Dạ. Chứ mình cũng đừng có quá lý tưởng là mình không ăn hoàn toàn, thì con nít ở nhà nó sẽ nó sẽ ức chế. Với bây giờ em thấy cũng có nhiều chọn lựa trong siêu thị là họ đã sản xuất những cái loại mì từ những cái nguyên vật liệu mà tốt cho sức khỏe hơn rồi. Với mình chọn những cái mì mà cái đúng là cái nguyên vật liệu nó cao cấp hơn. Ví dụ như là cái mì của Hàn Quốc thì em thấy nó cũng tốt hơn là so với cái mì gốc của mình, với cái mì gói gốc của mình ngày xưa. Dạ. Bên thực dưỡng thì có cái mì Đại Mạch. Mì Đại Mạch, dạ, cái đó thì rất là ngon luôn, cái đó là em rất là thích luôn. Và rất là khỏe bởi vì nó gluten free, nó không có gluten. Dạ. Dùng mì Đại Mạch rồi như trong shop có nhiều loại mì khác mình để ý. Mình chịu khó mình chọn lọc khó. Chị. Dạ. Nghiên cứu ok. Nên là sau chị thấy mình nấu thay đổi dần dần vậy, mình thấy nhà chị ăn được, mà thấy khách tới ăn cũng được. Thấy cô không có nổi là mọi người ăn không được. Như vậy là cái nguyên vật liệu của mình cũng không đến mức khó tìm, cái cách nấu cũng không phải là khó nấu, và khi ăn thì cũng không phải là khó ăn. Đúng rồi. Tất cả mọi cái là mình cũng nên tập dần dần thì mọi thứ nó sẽ trở thành một cái thói quen mới, phải không chị? Đúng rồi. Mà cái dinh dưỡng của mình nó tác động đến cái chất lượng máu. Dạ đúng rồi. Cái chất lượng máu, vì ngày xưa máu của chị là thiếu cả chất lẫn lượng. Cái cơ thể mình hấp thu chất sắt rất là khó khăn luôn, và thậm chí chị uống viên sắt luôn á, mà nó vẫn không đủ. Dạ. Cái lượng hầm cầu ngộ vậy đó. Nhưng sau này thì chị đơn giản là chị thanh lọc với cơ thể thường xuyên, rồi chị ăn theo cái chế độ ăn uống nãy giờ chị nói, hấp thu từ và rau củ quả chị ăn nhiều màu lên, đa dạng màu sắc lên. Bây giờ máu của chị thì lại không thiếu chất, cũng không thiếu lượng luôn, cũng đầy đủ, gì không có dư dả. Em nghĩ ngày xưa giống như chị bị nó đầy rồi đó, mọi thứ nó bị đầy, nó nghẹt rồi đó, thì có thêm cái gì vô nó cũng đâu có vô nữa đâu, mà mình phải xả cái đó đi. Bỏ hết cái cũ đi, và từ đó mình mới nạp được những cái mới. Thì lúc đó có thuốc bổ hay thuốc tốt gì nó vô thì nó mới có tác dụng, chứ còn nếu không thì nó cũng đâu có giúp được gì đâu. Trong khi xưa thì trời ơi, thực phẩm chức năng, thuốc đủ các kiểu, vitamin chẳng giúp được gì được bao nhiêu hết. Em thấy rõ ràng là cái chế độ ăn uống nó quan trọng nhất đối với cái sức khỏe của con người và sức khỏe thể chất của mình. Khi mà chúng ta thay đổi cái chế độ ăn uống thì chúng ta sẽ thấy rõ ràng cái kết quả khá là rõ rệt, và nó đến rất là nhanh chóng. Nhưng mà chị thấy là cũng xứng đáng lắm nha. Dạ. Tại vì nó không phải thay đổi một giai đoạn mà cả cuộc đời mình. Dạ đúng rồi. Và tác động đến con mình luôn. Nếu như bạn nào có gia đình, có con mình luôn, những cái thói quen ăn uống, sinh hoạt gia đình nó thành di truyền thói quen. Dạ. Nó thành di truyền thói quen. Trong cái cuốn sách bộ sách mà em nói đó, thì nó có những cái bệnh mà mình đang nghĩ là gọi là bị di truyền bởi gen. Nhưng thật ra nó không nhất thiết phải là bởi gen, mà bởi vì trong cái cơ thể người mẹ đang có những cái loại vi khuẩn, virus mà nó tiềm ẩn của những cái căn bệnh thì được truyền sang đứa con. Thì đứa con cũng sẽ có những cái căn bệnh giống như là người mẹ đó. Mà nó không phải là gen, nó chỉ đơn giản là các thể loại virus đó nó truyền sang cái đứa con. Cho nên nếu cơ thể người mẹ khỏe mạnh và thải độc được hết, sàng lọc được hết, thì khi đó mà mình có em bé thì nó sẽ không bị những cái virus nó truyền sang nữa, nó không bị đi theo cái cơ thể của người mẹ nữa. Thì em nói cái chị nhắc chị nhớ đến cái trong cái bộ sách của Osawa có nói về thai giáo á. Dạ. Tức là trong cái giai đoạn mang thai là người mẹ đã phải nuôi dưỡng chính cái cơ thể mình bằng cái chế độ dinh dưỡng của thực dưỡng để mà
sanh đứa trẻ nó Đúng khỏe rồi. mạnh hơn này kia, chị thấy cũng nhưng ngày xưa mình không biết chuyện đó. Em nghĩ cái điều đó khá là quan trọng. Dạ. Ừ. Có điều là các cái bà mẹ có thời gian hoặc là có cái điều kiện để thực sự theo đuổi những cái điều ở trong sách không, hoặc là họ có đọc sách không, hoặc là họ có được tiếp cận với những cái kiến thức đó hay không. Nếu như mà họ được tiếp cận được với tất cả những cái kiến thức đó thì em nghĩ sẽ rất là tốt cho những cái thế hệ sau này. Nhưng mà phải đầu tư về thời gian nè. Đúng rồi. Mọi Phải chấp người nhận. ngại, mọi người ngại nhất là vấn đề thời gian nào là một. Khách hàng mà đến với chị á cười lắm. Chị hỏi câu đầu tiên là có thời gian không đã? Đúng rồi, mình phải hỏi câu đầu Phải tiên. hỏi cô đó có thời gian không. Thứ hai, gia đình có hỗ trợ hay không. Đúng rồi. Vì một người thay đổi chưa đủ. Đúng. Và phải nghĩ đến cái chuyện cả gia đình thay đổi. Một người thay đổi xong thời gian ngắn thì có khi lại dẫn đến mâu thuẫn gia đình nha. Vì những cái thay đổi đó nó mới cái thói quen khác nhau, suy nghĩ khác nhau. nó cũng mệt. Mình có hỗ trợ hay không? Thứ hai, về mặt tài chính của bạn sẵn sàng cho cái chuyện đó hay không? Đúng rồi. Phải chuẩn bị khá là nhiều thứ. Nhưng nói là có xứng đáng hay không thì mình trải nghiệm mình thấy rất là xứng đáng luôn. Hoàn toàn xứng đáng. Hoàn toàn xứng đáng. Bởi vì nếu mà mình chỉ cần mất thời gian 3 tháng hay 1 năm hay chăng nữa nó cũng không là gì so với cả quãng đường mấy chục năm còn lại của mình. Dạ. Đúng không? Nhưng mà mình có được một gọi là một cái chuyển hóa hoàn toàn và sức khỏe mình hoàn toàn chủ động. Mình không có phải lúc hơn chút là phải đi nghỉ bác sĩ. Trời mình bị gì vậy? Chị, và đó là cái về cái thể chất. Nhưng mà đối với tinh thần á thì họ có thể chuyển đổi hoàn toàn không, từ cái chuyện là căng thẳng, rất căng thẳng và gặp được cái life coach và đi theo cái quy trình thì sau đó họ có bỏ được hết tất cả mọi việc không? Được chứ, dĩ nhiên là nó cũng phải từ từ chứ không thể làm cái rụp được. Nhưng trong cái giai đoạn mà đi kèm với coach á thì họ sẽ bắt đầu họ có cái quy trình là họ nhận diện được từng cái suy nghĩ, từng cái cảm xúc của họ nó tác động đến cái sức khỏe, cái mặt thể chất ra làm sao. Rồi xong có những cái bài tập mà họ phải rèn mỗi ngày luôn để chuyển hóa cảm xúc. Và họ cứ rèn liên tục riết rồi bắt đầu chỉ cần mà cứ có một cái sự cố xảy ra từ phía bên ngoài. Lúc trước là họ hay đổ thừa cho những biến cố, những sự cố bên ngoài thì họ nhận diện được là cái sự cố, nhưng mà bây giờ họ quan sát được bên trong. Bắt đầu cái não mình nó nhảy ra suy nghĩ gì rồi mình phản ứng thì họ chậm lại, không phản ứng nữa, chuyển hóa thành từ cái react chuyển sang là mình respond, mình nhận diện, recognize thôi, nhận diện chậm lại. Và mình chậm cái quá trình mà là gọi là giải pháp, mình nhận diện trước đi rồi từ từ mình tới giai đoạn mình xử lý vấn đề sau. Thì chỉ cần chậm cái đoạn đó thôi là huyết áp với lại đường huyết nó cũng làm mình nổi mà có mũi cơn giận nổi lên, tâm bành nổi lên nha, là cái đường huyết nó lôi nó cũng coi như nổi sóng ở bên trong cái cơ thể mình không biết, và dẫn đến là mình kiệt quệ, kiệt sức. Vì những cái khách hàng của chị khi mà chị hướng dẫn họ mới phần lớn mà họ bị mất năng lượng là do là họ không cái kiểm soát được cái cảm xúc của họ, và họ khi những cơn giận, những cơn tức tối nổi lên là họ rất là mệt mỏi. Thì họ phải học được cái bước đó. Dạ đúng rồi, phải nhận diện cái này. Nhận diện đó. Cái mà em hay nói với mọi người trong cái chuyện mà mình dễ bị nổi giận á, là khi một cái thông tin đến và cái thông tin đó làm cho mình nổi giận á, thì mình nên tập ở cái đoạn là khi cái thông tin đến đó thì mình nên dừng lại một chút đó, và nghĩ rằng là đó mới đang là một chiều. Đúng rồi. Thì một cái sự việc nó đều có 360 độ. Đúng rồi. Thì nếu như mình chỉ đang nghe một người nói mà mình chưa nhìn được cái tính khách quan của nó, mà mình để cho cái cảm xúc mình nó bùng lên, thì biết đâu sau đó mình lại hối hận là nói ủa mình tưởng vậy mà không phải vậy đó. Thì em thường chỉ các bạn là mình dừng lại một đoạn rồi mình nói đó mới là cái cách của cái người đó nói với mình thôi, đó mới là cái thông tin một chiều đến với mình thôi. Mình dừng lại đi, mình đi kiểm tra thông tin đi, xem thử là những cái thông tin khách quan bên ngoài nó có giống với cái thông tin mà mình nhận được hay không. Nếu nó vẫn giống thì lúc đó mình giận cũng chưa muộn mà. Đó. Nhưng mà thường là khi mình nghĩ đến đó rồi thì tới lúc đó cái cơn giận của mình nó giảm hẳn rất là nhiều. Nếu mà nó có ra giống như vậy thì mình cũng giận, nhưng mà nó sẽ không có giống như cái bùng phát ban đầu nữa. Mà nó làm cho cơ thể mình huyết áp, tim mạch đồ các thể loại nó chạy tùm lum. Thì dừng lại,
Giống như chị nói, nhận diện vấn đề, đánh giá cái vấn đề của mình nó là cái gì. Và khi mà để mà nó đúng thực sự là cái vấn đề mà mình cần phải giải quyết thì mình hãy chấp nhận nó như một cái vấn đề, và mình xem là cái điều tệ hại nhất có thể xảy ra khi mình giải quyết cái vấn đề đó, hoặc là mình chọn cái cách giải quyết đó nó là cái gì. Và khi mình chấp nhận được những tất cả những gì tệ hại nhất xảy ra rồi thì mình sẽ cảm thấy rất là thoải mái để mình đi tiếp, mình giải quyết tiếp. Thì đó, bởi vậy chỉ cần chậm một bước thôi, Dạ. chậm một giây thôi là đã giải quyết được nhiều cái vấn đề mà như mọi người thường là chưa biết, chưa để ý chuyện đó. Và chị cũng hướng dẫn mọi người cái cách thở. Thiền á, thì các bạn nghe thiền thấy ghê gớm lắm đúng không? Nghe thiền là nhiều người rất là sợ, nhưng mà thực ra mình quan sát cái hơi thở của mình thôi. Và trong mọi việc, các bạn làm việc căng thẳng ở trong công ty đi, mà nếu các bạn có một cái thời gian break 45 phút hay 1 tiếng, các bạn break hít thở một chút xíu thôi, Hít thở, chịu khó hít thở. Rất là và quan lúc trọng. nào mình cũng quan sát được cái hơi thở mình trong mọi việc thì bạn không cần phải ngồi thiền nữa, thiệt luôn. Tức là mọi việc mình đều nhận diện mình đang làm cái gì, và cái hơi thở, vẫn để ý được cái hơi thở là lúc đó là bạn thiền. Thiền động. Dạ, thiền động. Đúng rồi. Đơn giản có nhiều cái hình thức để thiền. Dạ. Thì tự giảm stress được rất là nhiều luôn. Dạ. Chị nghĩ rằng là mình có muốn thay đổi hay không á, thì cứ hãy suy nghĩ thử xem cái tại sao mình phải thay đổi. Dạ, đúng rồi. Cái quan trọng là xứng đáng như thế nào, cuộc đời mình sẽ thay đổi ra sao khi mình có một cái bước ngoặt như vậy. Thì giống như chị thôi, từ hồi xưa bệnh tật như vậy bao nhiêu năm, đến bây giờ mình rất là khỏe và trở thành một cái health and life coach luôn nè. Thì đó, ngày xưa thì mình vật lộn với công việc và mình thấy là năng động trên mọi mặt liên tục luôn chị. Trên mọi mặt trận liên tục, nhưng mà cuối cùng là mình bị mất cân bằng, bởi vì hỏng chân hẳn luôn á. Mình nghe nó lo lắng cho người ngoài quá nhiều luôn, còn bản thân mình đổ hết ra bên ngoài, mình không có đầu tư bất cứ một cái gì vào bên trong thì nó sẽ là cái sự mất cân bằng, đó là như vậy. Đó, giờ mình quay lại cũng vẫn phải làm việc, vẫn phải chăm sóc bản thân mình, mọi thứ thì thấy cũng dễ dàng quá mà đâu có sống đâu có gì ghê gớm lắm đâu. Vẫn hưởng thụ được, vẫn làm việc, vẫn cống hiến được. Thì chắc là năm mới thì cũng là một cái dịp mọi người có thể nhìn lại, xác định xem thử có nên thay đổi trong một cái năm mới, nghĩa là làm sao cho các bạn có cái năng lượng và mình bền bỉ hơn trong cái cuộc sống của các bạn, chứ không lại cứ phải chạy thì rất là nhanh nhưng cuối cùng thì dừng nghỉ thì hơi lâu. Thà ta chạy đường trường đi. Chị thích cái hình ảnh mà chạy marathon á. Dạ. Người ta chạy đường trường chậm hơn, không có cần phải chạy tốc độ cao, cự ly ngắn. Em thấy cự ly ngắn chạy nhanh mà chạy ngắn lắm, đúng không? Chị thích là chạy dài. Cả cuộc đời mình nó giống như cuộc chạy marathon vậy. Bền bỉ và ổn định. Và muốn vậy mình phải rèn những cái thói quen. Và rất là mong các bạn, nhất là những bạn mà độ tuổi mà mới đi làm rồi mới có gia đình, có con nhỏ, là mình hay là cơm áo gạo tiền, mình quên cái bản thân mình, tập trung lo hết cho con, không có cái thời gian chăm sóc bản thân mình. Và như vậy thì trả giá rất là đắt để sức khỏe của mình. Dạ, nó vẫn quay lại một cái điều là mình phải chăm sóc cái bên trong của mình, cảm xúc của mình, yêu cái bản thân của mình. Bởi vì nếu như mình không mạnh mẽ, nếu như mình không vững vàng thì mình đâu có sức để mà mình chăm sóc những người xung quanh một cách đầy đủ nhất. Thì chị nhớ hồi chị bệnh năm 2014 là lúc đó chị mới như 42 tuổi. Mình cảm giác như người già, xương sẩu, coi như là các cái thể loại rồi nằm trên giường suốt mỏi mệt, người lúc nào cũng mỏi mệt. Cứ hai chữ mỏi mệt xuất hiện trong đầu mình thường xuyên. Cái trời, chẳng lẽ đời mình vậy hả? Nó phải có cái gì thú vị hơn chứ. Chẳng lẽ do mình cứ phải đối diện với cái chuyện mà cái sức khỏe mình như vậy. Thì đúng là do mình sai, quá sai luôn. Thì các bạn, hy vọng các bạn nhỏ có con nhỏ, bạn có con nhỏ không những chăm sóc cho bản thân mình, mà cái đó là cái vốn rất là quý giá mà truyền cho con của mình sau này. Những cái thói quen nho nhỏ thôi. Chị nói đơn giản là ngủ nha, ngủ mà ngủ đủ nha. Các bạn trẻ giờ ngủ khuya vô cùng luôn, mà cái giấc ngủ. Đúng rồi, cái giờ thức khuya lắm chị ơi. Đấy, rối loạn ula là rối loạn giấc ngủ mà ra. Dạ. Các bạn nghề của chị có những khi không ngủ luôn cả đêm.
Đúng rồi. Vì làm mà chương trình sự kiện này kia, mà cái đó là tác hại vô cùng cho cái sức khỏe của mình. Một giấc ngủ thôi mà chị nói rằng là những cái bạn mà sau này chị hỗ trợ coach cũng vậy, rối loạn âu lo, mấy bạn cũng đếm mình, mấy bạn bị ăn uống cơ thể cũng không hấp thu, cũng quay là cũng giấc ngủ Là không ngủ đủ hả chị? cũng không ngủ đủ. Tức là các bạn không ngủ hay sao? Không, tức là vẫn ngủ nhưng mà ngủ rất là ít, và ngủ chất lượng giấc ngủ không, tức là giấc ngủ có bị mộng mị này kia, và bị rối, có như giờ ngủ cũng bữa nay ngủ giờ này, bữa sau ngủ giờ khác, nó đảo lộn nhiều quá. Em thì em thường là cố gắng là ngủ đủ 8 tiếng, bởi vì cái cơ thể em mà nó không ngủ đủ nó rất là mệt. Nhưng mà em vẫn bị cái tội là thức khuya. Tại vì nhiều khi công việc của mình mà mình cần á chị, thì mình vẫn phải chạy thôi. Chứ bình thường em lý tưởng, mà em nghĩ lý tưởng nhất mà đi ngủ đúng giờ nhất á, là theo cái cuốn sách mà em đọc á, thì cái giờ ngủ từ 10 giờ cho đến 2 giờ sáng, đó là cái giai đoạn để cho gan mình nó thải độc và nó tái hồi phục lại. Mà cứ toàn đúng cái giờ đó là cái giờ thức không. Giờ đó là việc sáng tạo tốt nhất đúng không? Giờ làm sao? Nhưng mà để chị nói em câu này, giấc ngủ đó chính là thức ăn của thần kinh. Dạ. Thế nên nếu mà thần kinh em không có cho nó ăn thì bây giờ còn khỏe, thì khi mà em còn khỏe thì cơ thể tự sản sinh cái enzyme để nó cân bằng lại. Nhưng mà tới hồi em xài hết cái ngân hàng đó rồi là bắt đầu em đổ bệnh. Dạ. Nên là hãy tập, tất nhiên để thay đổi thử coi có phải do mình suy nghĩ giờ đó là giờ sáng tạo hiệu quả nhất không, và đổi lại không, mà vẫn có những cái giờ khác hiệu quả hơn, thì em phải giao tiếp lại với não với mình. Dạ. Không, thật ra thì có những cái lúc mà cái công việc của mình nó cần làm gấp thì nó sẽ đòi hỏi cái sự thức thôi. Chứ còn em vẫn muốn là đi ngủ sớm hơn. Tức là em vẫn muốn tập cái thói quen đi ngủ sớm hơn, dậy sớm hơn, thì mình vẫn ngủ đủ 8 tiếng. Và buổi sáng mình thức dậy nó cũng rất là minh mẫn. Dạ. Còn nếu mà mình ngủ trễ thì sáng em cũng phải dậy trễ để em cân bằng đủ cái thời gian ngủ. Dĩ nhiên là không phải là ngày nào cũng lý tưởng là phải ngủ đúng giờ rồi. như thế này. Chị nghĩ là khoảng một tuần thì khoảng 5 ít đảm bảo được 5 cái giấc 5 ngày là đủ, ổn định. đủ. Còn 2 ngày có thể xáo trộn chút xíu cũng được. Dạ, cuối tuần có làm gì thì làm. Còn trong tuần thì chịu khó ngủ đầy đủ. Em vẫn phải đang sắp xếp cái giấc ngủ của em cho nó được đầy đủ hơn. Nếu mà ngủ đủ em để ý cái hơi thở mình nó sâu hơn rất nhiều. Dạ. Không mà nó đúng đó chị. Em thấy ngủ mà bữa nào mình ngủ đúng, tức là mình đi ngủ sớm hơn và mình ngủ đủ giấc á, là buổi sáng dậy thoải mái lắm. Bước xuống giường là thấy mình sẵn sàng mình làm tất cả mọi thứ rồi. Còn mà cứ ngủ khuya xong đến sáng dậy đâu có muốn dậy đâu. Chị nhớ cái giai đoạn chị Bình á, em có biết là chị nghe cái tiếng tất cả những cái tiếng động xung quanh mình là nó nhạy thần kinh vô cùng luôn. Một cái tiếng chuông điện thoại reo lên là tim đập thình thịch vậy nè. Nó hồi hộp. Rồi cái hơi thở mình nó rất là ngắn luôn á. Dạ. Cuối cùng mà giấc ngủ á. Dạ. Khi mà chị quay lại tập ngủ cho đủ này kia thì nó giảm dần những cái đó, và mình chịu được những cái âm thanh ở phía bên ngoài hơn. Đó Rồi mình nghe là bình thường chứ nó không có bị như lúc trước. Nhạy cảm quá, nó trở nên nhạy cảm. Bây giờ mấy khách hàng mà bị rối loạn âu lo gặp chị cũng bị y chang những gì. Họ rất là sợ những cái âm thanh, nhạy với âm thanh lắm, tiếng động, tiếng ồn ra. Lúc đó chị nhớ nhà chị trong hẻm, chị bước ra tới ngoài hẻm á em, là chị đuối chị quay vô đó. Nghe tiếng xe ồn á. Đúng rồi. Đuối bạn quay vô liền luôn và nằm tiếp. Nên mình nói vậy biết là các bạn giấc ngủ là quý vô cùng luôn các bạn ơi. Dạ, sẽ ráng. Thật ra là đúng là phải cố gắng thay đổi cái thói quen thức khuya. Và em rất là gọi là nói vui thì cũng không đủ, mà rất là mừng khi thấy là cái ngành health coach và life coach đang bắt đầu trở nên phổ biến hơn, được nhiều người biết đến hơn tại Việt Nam. Bởi vì rõ ràng là cái tình trạng căng thẳng về tâm lý và kiến thức về dinh dưỡng của người Việt Nam mình vẫn còn rất là nhiều cái chỗ trống để mà điền vào. Dạ, thì hy vọng chị Vui có thể giúp được những cái người mà cần đến chị một cách hiệu quả nhất. Và em rất là mong mọi người cũng có thể nhìn thấy rằng đây chính là những cái điều mà chúng ta phải quan tâm đến cái bản thân của mình từ bên trong ra.
yêu bản thân của mình, chăm sóc bản thân của mình từ bên trong ra. Và đó chính là cách để giúp chúng ta có một cái cuộc sống thoải mái hơn, hạnh phúc hơn và tự tin hơn. Cái chữ hạnh phúc nó quan trọng vô cùng luôn đó nha. Dạ. Nhiều khi làm kiếm tiền rất là nhiều mà vẫn không thấy cảm thấy hạnh phúc. Dạ. Sao thấy nó vẫn là đâu đó nó căng thẳng, sống nó mệt mỏi lắm. Chị rất là thích cái kênh Green Love 101 của mình, nhất là cái chữ mà yêu bản thân, vì mình trải nghiệm nó quá là sâu sắc cái chuyện đó. Nên là rất là mong là các bạn theo dõi kênh của bạn Bình và hãy dành thời gian một cách xứng đáng cho bản thân mình, chăm sóc bản thân nhiều hơn. Và chúc các bạn một năm mới là có nhiều sức khỏe, làm sao mà chiến đấu bền bỉ hơn. Còn bạn nào mà không tự rèn luyện được thì đi kiếm coach vui. Và rất là nhiều coach khác ở trên thị trường cũng sẵn sàng hỗ trợ cho các bạn. Cảm ơn chị Vui rất là nhiều. Cảm ơn em. Và hy vọng cái phần chia sẻ của ngày hôm nay đã có thể mang lại cho mọi người những cái kiến thức mới, những cái tư duy mới để cho chúng ta thay đổi và trở nên yêu bản thân mình hơn, giúp cho mọi người có được một cuộc sống an lành hơn, mạnh khỏe hơn. Chính tình yêu thương của bạn chiếu sáng thế giới này. Hãy tỏa sáng. Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm chú ý lắng nghe của tất cả mọi người. Nếu mọi người thấy những cái nội dung Bình chia sẻ ngày hôm nay là thú vị và quan trọng cũng như có giá trị thì xin hãy đăng ký kênh, nhấn cái quả chuông kế bên nữa và chia sẻ những cái video clip này đến tất cả những người xung quanh giúp Bình nha. Green Love 101 là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye. Dài quá chừng này. Dâu ngón nha. Được hả? Giờ được ăn là gì? Ý là quay tôi ăn cái gì? 2 tiếng đồng hồ giờ được ăn. Ăn đi chị.